reo hò từ khán giả bất chợt bùng lên rồi nhanh chóng lắng xuống, như thể tất cả đều tự giác giữ im lặng để không làm vỡ đi điều gì đó rất mong manh. Bài hát bắt đó không phải ánh nhìn của một bạn diễn kết rất sâu. Khán giả bên dưới bắt đầu không kìm được cảm xúc, có người che miệng vì xúc động, có người lặng lẽ lau nước mắt đứng gần nhau hơn. Hai giọng hát hòa làm một, không ai lấn át ai, không ai cố gắng nổi bật hơn. Tất cả đều vừa đủ. Khi câu hát cuối cùng và video được chia sẻ với tốc độ, đây không chỉ là một tiết mục biểu diễn, mà là một khoảnh khắc rất thật, rất người, và có lẽ điều tuyệt vời nhất của màn song ca ấy không nằm ở việc nó hoàn hảo đến mức nào, mà nằm ở cảm giác mà nó để lại. Trong khoảnh khắc chuyển giao ấy, anh mới thật sự cảm nhận được nhịp tim mình đập nhanh đến thế nào. Không phải vì hồi hộp của một màn trình diễn vừa kết thúc, mà vì cảm xúc vẫn còn nguyên vẹn, chưa kịp lắng xuống, cánh gà khép lại, âm thanh bên ngoài bỗng trở nên xa xôi. Tiêu Chiến dừng lại vài giây, đặt tay lên ngực, hít một hơi thật sâu. Anh không nói gì, chỉ đứng đó, như thể cần thêm chút thời gian để trở về với chính mình. Trong đầu anh vẫn còn vang lên giai điệu vừa rồi, từng câu hát từng nhịp hòa giọng cùng Dương Tử, rõ ràng đến mức anh có cảm giác chỉ cần quay đầu lại là có thể bước thẳng lên sân khấu thêm một lần nữa. Có người trong ekip khẽ vỗ vai anh, mỉm cười nói, rất tuyệt, nhưng Tiêu Chiến chỉ gật đầu nhẹ. Anh cười, nhưng là nụ cười rất nhỏ, rất lại là lần hiếm hoi anh không muốn lập tức ổn định lại cảm xúc. Anh để mặc cho nó lan ra, tràn lên như một làn sóng ấm áp. Trong đầu anh hiện lên hình ảnh Dương Tử khi đứng dưới ánh đèn, ánh mắt tập trung, nụ cười rất khẽ mỗi khi hai giọng hát hòa vào nhau. Anh nhớ rõ khoảnh khắc cô quay sang nhìn anh ở đoạn cao trào, ánh nhìn ấy không cần lời giải thích, nhưng lại khiến anh thấy an tâm một cách kỳ lạ. Tiêu Chiến chợt nhận ra rằng, trong suốt màn song ca, anh chưa từng cảm thấy đơn độc trên sân khấu, dù hàng nghìn ánh mắt đang dõi theo. Cảm giác ấy, đối với anh, quý giá hơn mọi tràng pháo tay. Anh ngồi xuống ghế, lưng tựa vào tường, nhắm mắt lại vài giây. Những âm thanh hỗn độn của hậu trường dần trở nên mờ đi. Trong khoảng lặng ngắn ngủi đó, Tiêu Chiến nghĩ về hành trình vừa qua, về những áp lực, những kỳ vọng, và cả những lần phải tự nhắc mình giữ khoảng cách với cảm xúc. Nhưng đêm nay, trên sân khấu ấy, anh đã cho phép bản thân thả lỏng, cho phép cảm xúc dẫn dắt giọng hát, và điều đó khiến anh thấy nhẹ nhõm hơn bao giờ hết. Khi Dương Tử bước xuống sau anh không lâu, Tiêu Chiến mở mắt, không cần nói gì, chỉ cần nhìn thấy cô bình an, nụ cười vẫn còn nguyên vẹn, là đủ. Anh đứng dậy, khẽ nói một câu rất nhỏ, em hát hay lắm. Dương Tử cười, đáp lại cũng rất khẽ, anh cũng vậy. Cuộc đối thoại ngắn ngủi ấy diễn ra giữa hậu trường ồn ào, nhưng lại có cảm giác như đang ở trong một không gian riêng biệt, nơi chỉ có hai người hiểu rõ ý nghĩa của khoảnh khắc vừa rồi. Sau đó, Tiêu Chiến quay đi thay trang phục, nhưng trong lòng anh vẫn còn dư âm rất rõ. Y vừa mở lại đoạn video ngắn mình kịp quay được, dù hình ảnh rung nhẹ, âm thanh không hoàn hảo, nhưng chỉ cần nghe lại giọng hát hòa vào nhau là đã đủ khiến tim mềm ra lần nữa. Ở những hàng ghế phía trước, nơi khoảng cách với sân khấu gần hơn, không ít khán giả vẫn ngồi lại rất lâu sau khi chương trình kết thúc. Họ nhìn lên sân khấu trống trải, nơi chỉ còn ánh đèn mờ và những đạo cụ đã được dọn dẹp, nhưng trong tâm trí vô thức nín thở. Có người thú nhận rằng đến đoạn cuối, khi Tiêu Chiến quay sang nhìn Dương Tử, họ đã không kìm được nước mắt, dù trước đó không hề nghĩ mình sẽ xúc động đến thế. Khi màn đêm sâu hơn, phản ứng của khán giả bắt đầu lan rộng ra ngoài không gian sân khấu. Trên mạng xã hội, những dòng chia sẻ xuất hiện liên tục nối tiếp nhau như một dòng chảy không dứt. Người ta không chỉ đăng video hay ảnh chụp, mà viết rất nhiều, rất dài. Có người viết rằng họ đã xem vô số sân khấu lớn nhỏ, nhưng hiếm khi nào cảm thấy tim mình rụng nhẹ nhàng như vậy. Có người nói rằng sự lãng mạn của màn song ca không đến từ cử chỉ thân mật, mà đến từ cách hai người lắng nghe nhau, nhường nhịp cho nhau, đứng cạnh nhau mà không cần phô trương. Suốt đêm đó, những từ khóa liên quan đến màn song ca liên tục xuất hiện, rồi lại được làm mới bằng những cảm xúc khác nhau, không còn là sự phấn khích đơn thuần, mà là sự đồng cảm. Rất nhiều khán giả nói rằng họ nhìn thấy trong màn trình diễn ấy một thứ rất hiếm trong giới giải trí, sự tin tưởng, tin vào người đứng cạnh mình, tin vào cảm xúc đang được truyền tải, và tin rằng khán giả sẽ cảm nhận được sự chân thành ấy. Có những người xem đi xem lại đoạn song ca đến tận rạng sáng. Mỗi lần xem lại, họ lại phát hiện thêm một chi tiết nhỏ, cái nghiêng đầu rất khẽ của Tiêu Chiến khi Dương Tử vào câu hát, nụ cười thoáng qua của Dương Tử khi hai giọng hòa vào nhau, khoảng cách vừa đủ giữa hai người trên sân khấu. Những chi tiết ấy khiến cảm xúc không những không nhạt đi, mà còn sâu hơn, rõ hơn. Đến gần sáng, khi thành phố dần yên tĩnh, phản ứng của khán giả cũng chuyển sang một trạng thái rất khác, không còn quá nhiều lời cảm thán, mà là sự lắng đọng. Có người viết rằng họ đã tắt điện thoại, nằm trong bóng tối, nhưng giai điệu của màn song ca vẫn vang lên trong đầu. Có người nói rằng, đã lâu lắm rồi họ mới cảm thấy được chữa lành chỉ bằng một tiết mục âm nhạc, và chính trong sự yên tĩnh ấy, người ta nhận ra rằng màn song ca của Tiêu Chiến và Dương Tử đã làm được điều hiếm hoi nhất, không chỉ khiến cả sân khấu rụng tim trong khoảnh khắc, mà còn khiến cảm xúc ấy ở lại suốt đêm dài, âm thầm lan tỏa,
dịu dàng nhưng bền bỉ. Khi bình minh lên, khi những câu chuyện mới bắt đầu, rất nhiều khán giả vẫn mang theo trong lòng mình một cảm giác ấm áp khó gọi tên, như một kỷ niệm đẹp vừa được đặt nhẹ vào tim, và sẽ còn được nhớ đến rất lâu về sau.